sửa chữa, bảo trì phòng trọ. Dịch vụ sửa nhanh 24 giờ, anh Thi Construction xin trân trọng kính chào quý khách hàng cũng như là toàn thể anh em bạn bè đồng nghiệp trên khắp mọi miền Tổ quốc. Đây là những ngày cuối cùng sắp Tết âm lịch rồi các bạn ạ. Thời gian là chỉ còn có khoảng 9 ngày nữa là Tết rồi. Thì hôm qua là ngày 20 tháng Chạp, là ngày mà giỗ tổ, là ngày giỗ tổ của nghề. Thì đây là cũng một trong những ngày mà anh em rất là vui, thì vì chúng ta cũng được sinh ra, được ăn học và trưởng thành với nghề. Thì ai cũng vậy thôi, cũng đều phải nhớ về tổ tiên nguồn cội của nghề của mình. Thì đây là một cái văn hóa truyền thống, nó không chỉ nâng cao cái tinh thần của mình, ý chí quyết tâm cũng như là cái hướng phấn đấu cho sự nghiệp, mà là nhớ về nguồn gốc và nguồn cội và gắn kết anh em bạn bè đồng nghiệp cũng như là tất cả những người cùng chung chí hướng để vươn lên. Thì cái mục đích chính là anh em cùng chung sức chung lòng cũng như cùng chung chí hướng. Thực sự ra bây giờ ra bên ngoài cuộc sống ấy, mà chúng ta nói một chuyện một người xa lạ khó lắm các bạn ạ. Tại vì mình không hiểu về nghề nghiệp của họ, không hiểu về cuộc sống, không hiểu về tiêu chí của họ cũng như là cái chí hướng của họ vươn lên, thì mình nói chuyện thì giống như người qua đường thôi. Nhưng mà khi mà chúng ta gặp những anh em bạn bè đồng nghiệp cũng như là toàn thể những cái mối quan hệ trong nghề ấy, thì đó là một cơ hội không thể nào mà chúng ta có được lại đâu các bạn ạ. Thời gian giờ rất là cần những cái mà tư duy cũng như là sự kết hợp mối quan hệ thì chúng ta mới có thể phát triển được. Đây là một trong những cái mà chúng ta cần phải làm tốt. Đó là cái cơ hội không có nhiều đâu, một năm chỉ có 1-2 lần thôi. Thì quay lại trở về lại công việc của anh Thi, thì hôm nay thì bảo trì cái phòng trọ này thì nó cũng sửa chữa không có 3-4 công việc nhỏ thôi. Ví dụ như là thay cái cửa nhựa này. Cửa nhựa thì lâu ngày thì nó đến cái quá trình là cần phải thay, để vì sử dụng một thời gian đấy nó sẽ bị rụng mấy cái bánh xe. Cửa nhựa này thì nó có 3 loại đơn giá cho cái loại cửa kéo bánh xe này. Thì cái loại rẻ nhất này anh thì đang thay màu vàng, nó giá mua ngoài tiệm nó 230.000. Đó, thì còn cái cao hơn 400.000, còn lại 600-700.000 nữa. Nhưng mà với cái đơn giá cho thuê phòng trọ này quá thấp thì thôi thì sử dụng cái loại đơn giá thấp nhất. Tại không phải là độ bền đâu các bạn ạ, mà nó phải phù hợp tương xứng với xung quanh nữa. Đấy, cái cửa nó đẹp xịn sò thì tất nhiên thì bức tường phải xịn, hoặc là cái gác xịn điện này, mọi thứ khác đều xịn đấy. Nếu mà chúng nâng cấp đồng loạt đấy thì giá cao lắm. Nâng cấp đồng loạt thì cái chi phí rất là lớn, nên mình phải làm một cái hạng mục nó tương xứng, không thể nào mà đầu tư quá nhiều được. Đấy, nên thì thôi thì cứ sử dụng những cái mà rẻ nhất đi. Đấy, thì sau đó thì mình tính tiếp, chứ kinh tế của chủ nhà có đầu tư nó có hạn hẹp, không thể nào mà nhắm vào quá nhiều được. Tiếp theo đó là cái lắp bồn cầu. Đấy, cái lắp bồn cầu này sau một thời gian người thuê trọ sử dụng thì không biết cái lắp nó bay đâu rồi, mà có thể là chán quá đem lém đi rồi, hoặc là vỡ thì họ đem vứt thùng rác đi rồi. Thì bây giờ lại phải ra mua một cái lắp mới. Cái lắp này thì đơn giá của nó cũng chỉ có 80.000 một cái thôi các bạn ạ. Vẫn là cái tiêu chí rẻ nhất để mà đáp ứng được cái nhu cầu của chủ nhà. Thì cái chi phí chủ nhà đưa ra thì nó có trong cái hạn hẹp thôi, thì mình cứ áp dụng theo vấn đề đó. Cái việc quan trọng nhất là chúng ta hoàn thành cái công việc của mình và có cái lợi nhuận và cái công cao. Chứ còn về cái yêu cầu thì nó tùy theo cái tình huống như vậy các bạn ạ, độ khó như vậy đấy. Còn cái tiếp tục cái công việc nữa là công việc mà xử lý cái nền bị sụt lún. Phần đa thì tới 80% các cái phòng trọ nhà cấp 4 ngày xưa xây lâu đấy thì nó sẽ bị sụt lún này, nguyên nhân có thể do rất là nhiều nguyên nhân. Nhưng mà có những nguyên nhân như là những cái phòng trọ này khi mà đầu tư xây dựng ấy, thì không có chú ý vấn đề về ví dụ như là cái thành của hầm tử ngoại, thường là xây bằng gạch ống, mà gạch ống thì không có chất lượng cao đâu, gạch ống thì còn lon nữa, nên là sau một thời gian ngâm nước ấy, thì áp lực của nước cũng như là của nền đất nó lén làm sập cái thành hầm. Hoặc là cái tấm đan đấy trên cái khi mà chúng ta đặt lên trên hầm tử ngoại cũng không khít được. Sau một thời gian mà cái hầm tử ngoại nó lún xuống thì tấm đan nó giữ nguyên, nó có cái kẽ hở, dẫn tình trạng mà cát nền trôi vào trong cái hầm tử ngoại đó, làm gây ra cho rỗng nền và sụt lún. Và cũng có nguyên nhân nữa là nguyên nhân là khi ta dùng nước ở trong cái phòng trọ thì cái nền phòng trọ, nền của nhà tắm phòng trọ thì họ không có làm kỹ đâu các bạn ạ. Ở đây khi
khi mà xây nhà trọ thì lại càng cái suy nghĩ này, càng cái nơi này là nơi mà không cần phải làm kỹ, nhưng về lâu dài bây giờ mới thấy được cái hệ quả của nó là phần đa điện bị sụt lún xuống, và nó là một cái nơi mà cực kỳ kinh khủng nhất ở trong cái phòng trọ, vì rán nó làm tổ, rắn rết, thậm chí là chuột cũng chui lên gì đó. Nhưng mà để xử lý nó cũng là cả vấn đề nhá, tại vì nó liên quan đến cái bồn cầu, liên quan đến cái đường thoát nước. Khi mà chúng ta động vào xử lý cái nền này thì nó khá tốn nhiều công chứ không có gì hết á. Tức là mình động đến một cái công việc gì cũng nó liên quan đến chi phí, chứ không phải là sửa chữa một tí xíu cái nền này, nên là cái chi phí nó rất quan trọng. Rồi thì đây là trong những cái công việc mà anh Thi đang sửa chữa phòng trọ này, thì và quay lại từ đầu thì anh Thi nói là bất kỳ người nào cũng có thể làm được nghề này, nhưng mà trong cái nghề sửa nhà này nó có cái độ khó của nó, không phải là khó về kỹ thuật, không phải khó về kinh nghiệm, không phải khó về kinh tế, mà nó khó về cách thức tiếp cận khách hàng, cách thức làm việc và cách thức để mà theo nghề. Sửa nhà này thì thứ nhất là cái chi phí mà chủ nhà yêu cầu nó làm trong cái giới hạn cực kỳ là nhỏ, thì mình không thể nào mà sử dụng nhân lực nó quá nhiều. Ví dụ như là để sửa một cái phòng trọ này không thể điều tới 2 tới 3 thợ đến được, nó tăng cái chi phí cao lắm các bạn. Thợ ông nào bây giờ cũng 800.000, chi phí này chi phí kia nữa. Bảo thì mình làm sao mà mình làm chủ làm thầu mà có lợi nhuận được đó, mà không phải lợi nhuận không đâu, mà phải bảo trì bảo hành nữa. Ai là người khảo sát, ai là người phải giám sát, và ai là người bảo trì bảo hành cái công việc đó nữa. Rất là nhiều cái chi phí dồn lên cho một cái hạng mục, nên là không thể nào sử dụng mà chồng thợ được, nên bắt buộc là người thợ phải đa lăng. Và thứ hai nữa, điều thứ nhất là khó vậy nhá. Còn điều thứ hai khó nữa là người thợ không chỉ ở đa lăng, mà cái công việc nhỏ lẻ ấy thì người thợ nó phải làm sao mà nó rẻ nhất nhưng mà lại tốt nhất. Đấy, cái đấy nó về khó nha, rẻ nhất mà lại tốt nhất. Cái điều mà hơi trái ngược so với cách suy nghĩ, cách làm xưa giờ. Ở trong các cái căn nhà rẻ thì không có tốt, đúng không bạn? Không có gì rẻ là tốt nhất. Nhưng mà yêu cầu của cái sửa chữa cải tạo phòng trọ ấy là yêu cầu rẻ mà tốt. Cái này cực kỳ là khó các bạn ơi. Không biết chọn cái vật tư gì và không biết phải mua vật tư như thế nào. Tại mua vật tư mà đột nhiên mà chúng ta đi mua mà ít thì không thể nào rẻ được. Mà chúng ta mua cái loại mà vật tư mà quá rẻ, nhưng mà cái lượng mà họ trong phòng trọ họ sử dụng rất là nhiều, ngày nào cũng sử dụng, giờ nào cũng sử dụng, nên là cái dao động sử dụng quá nhiều ấy dẫn tình trạng nó nhanh hư, càng rẻ lại càng nhanh hư, khổ vậy các bạn ạ. Nên cái điều này cực kỳ khó luôn. Còn cái thứ ba nữa là cái mà theo nghề chuyên nghề. Một anh thợ đụng thì cái gì anh cũng sửa được, nhưng trong tay anh chỉ có một số ít đồ nghề thôi, anh không có đồ nghề mà nhiều, không có thực sự là rất là nhiều đồ nghề, cũng như là cái vật tư nữa. Như mình làm một hệ thống ấy, thì mình phải có kho, tất cả những cái đồ mà để sửa chữa, các vật tư sửa chữa, các thiết bị sửa chữa mình đều có kho bãi của mình, nên là dẫn đề mình mua toàn hàng xỉ hết, hàng xỉ hoặc rằng dư thừa mình mang về mình dự trữ, và đến ngày mình đi làm đến cái vật tư mà có khi vật tư cả 1 triệu ấy thì mình lấy khách hàng chỉ có 300.000 thôi, tại vì đây nó là hàng dư thừa cũng như hàng dự trữ mà không cần phải tốn có nhiều tiền mua mới, mình mua hàng xỉ nên rất là rẻ. Đó là cái tính cạnh tranh của nghề các bạn ạ. Nếu mà không có kho ấy, không thể nào cạnh tranh được đối với những anh thợ khác đâu, không thể nào cạnh tranh đối với cái dịch vụ khác.